Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh du lịch của Tirasu. Sáng nay nhà sữa sẽ tham gia một buổi workshop tại đường Hàm Nghi, quận Nhất và hiện tại nhà mình đang vào Takashimaya để gửi xe. Có người nói đi được 6 tầng hầm gửi xe của Takashimaya là một thử thách cho tài xế, ai yếu là không biết đường ra luôn. Hồi xưa mình cũng thấy vậy, nhưng với chế độ đổ đèo của HRV thì nó dễ dàng lạ. Chế độ đổ đèo sẽ được bật khi dưới tốc độ 20 km/h và sẽ giúp duy trì tốc độ xe mà không cần nhấn bàn đạp phanh hay bàn đạp ga. Thay vì phải rà thắng toàn bộ hành trình, thì chế độ này giảm tải cho tài xế rất nhiều. Tất nhiên, những chế độ thông minh của xe luôn có những lưu ý để đảm bảo an toàn, mình cũng không nên quá lạm dụng nó nha mọi người. Rất lâu rồi nhà mình mới có dịp quay lại Taka, hầu như tụi mình chỉ đi Aeon Mall, một phần vì thiết kế tầng cao thoáng mát, ít lầu, đỡ mất công chờ thang máy, cùng với quá nhiều tiện ích của nó. Cuối tuần qua Aeon đi hội chợ hay đi bộ cho đã cái nương một ngày rồi về cũng được. Ở Aeon Mall phí gửi xe là hoàn toàn miễn phí, còn với 4 tiếng ở Takashimaya mình đã trả khoảng 90.000 đồng. Nói tới đây thì người ta nói là ai biểu đi ô tô mà than, ai biểu đi Takashimaya mà còn than. Nhưng mà clip của mình là clip trải nghiệm, mình chỉ nói hết những chi phí và ý kiến cá nhân của mình trong quá trình trải nghiệm ở tất cả mọi nơi cho mọi người tham khảo thôi. Sau khi gửi xe ở tầng hầm B4 thì tụi mình bấm thang lên tầng 1 và đi ra đường Hàm Nghi để đến bản Cacao. Mình biết đến bản Cacao và workshop của tiệm thông qua các review của mẹ bỉm trên Facebook. Chi phí của buổi workshop sẽ là 550.000 cho một bé trong 2 tiếng làm workshop và một ly nước miễn phí. Ba mẹ trong khi chờ bé tham gia workshop thì có thể ngồi xem, hỗ trợ bé một vài công đoạn khó và được nếm thử sô-cô-la miễn phí tại quầy. Hầu như menu nước ở đây đều từ sô-cô-la và cacao nguyên chất, ba mẹ có thể gọi thêm nước để ủng hộ tiệm hen. Quy trình tham gia và chi phí thì mọi người có thể liên hệ trực tiếp đến fanpage của bản Cacao để hiểu rõ hơn nhé. Ở video này mình chỉ quay những trải nghiệm của bé trong quá trình tham gia thôi. Nào bây giờ mời mọi người cùng làm sô-cô-la với sữa con nha. Hai kẹo à. Bao giờ thấy trái cacao tươi bao giờ chưa? Chưa. Thì nhìn đây nha, đầu tiên mình sẽ có cái cây cacao như thế này, mình sẽ hái quả từ cái cây cacao đó. Đây là cái quả của cái cây cacao. Rồi, 1, 2, 3 đặt xuống này nha. 1, 2, 3. Giỏi, cái nữa. Như tôi nói, đặt mạnh lên không? Cầm ở trên, cầm ở trên. Hai đặt đây gì thôi ơi. Hai đặt. Không cầm như thế này nè. Ha, cầm ở trên như thế này, đúng rồi. Rồi đặt xuống 2, 3. Con bể rồi. Rồi, phải lên bàn nha. Mạnh lên. Con thấy bánh nước này nè. Con cứ đập đi. Nhiều vậy. Được không? Con mở cho con nha. Con mở cho con được không? Này, nhìn nha. Thấy không? Rồi một lần nữa con đập thêm mấy cái nữa là được rồi đó. Đập. Cá lên. Cắn lên. Cô ơi, cái này quả nào ăn được không cô? Ăn được đó con. Em thấy một cái vết nứt trào to lắm nè. Thấy không? Con bự con Đó. Rồi con có thể cầm cái này lên bàn nha. Rồi con. Có hột con. Hay sao? Ngon. Ngon hả? Ngậm ngậm xong mà nhả cái hạt ra nha, không nuốt nha. Rồi. Nhả hạt ra. Xíu nữa mẹ cho uống sau ha. Rồi bây giờ mình sẽ có miếng hạt ra. Con phải dạy ăn cái này.
cái đưa cái mặt vô. Qua đây cô kể cho biết rồi nè. Dạ, nó bắt đầu dính vô là được, xong rồi mình sẽ ngồi chút xíu thì mình thôi nóng hơn. Con thấy chưa? Ừ. Phải chụp cho cô rồi. Cô có làm sống gai. Là gì vậy? Nó bơi vô rồi đó phải không? Mẹ hỏi nó đây ngon. Thơm. Ôi, nó rất ngon. Dạ đúng rồi, mình dùng cái quá này mình ngoại hết lên cho nó đều với nhau. Làm gì đâu muốn tan nào. Bây giờ chú Lan nếu mà mình tới đây mình chơi mà con mình Lan đó cô lấy chú mẹ giống như mẹ làm viên nhé. Đúng không? Đợi con một xíu mình phải đợi các bạn nha. Đâu, nhà nghe bật Sô cô la gì mà đắng như vậy cô? Tại lúc này mình chưa có đường, mình chưa có bỏ đường, cho nên là này nè, Giờ đây là này sô cô la cô bảy trắng lên nè. hả? Nó thơm. Rồi, Cái đường cái này hả? Cái này là đường đúng không? dạ đúng rồi, Rồi cái sốt đó là siêu đường. cầu cái đó siêu đỏ. Rồi, đổ hết vô. Đổ hết vô, khuấy đều lên. Giỏi, giỏi. Khuấy lên đi con. Khuấy nhẹ tay thôi. Đây đây thành sô cô la rồi. Đúng rồi, bây giờ nó đang ngọt rồi đó các bạn có thể nếm thử một miếng nè. Nếm được ít thôi. Ôi con khả năng. Khuấy Chú khuấy đều khuấy đi. đều lên trước đã, rồi Lấy nếm. cái muỗng khuấy như cô ơi. Mình thấy cái đó khuấy sẽ đều hơn nha con, muỗng nó sẽ bị dính á. Không để mẹ làm. Được không? Không làm để mẹ làm nha. Rồi các bạn có thấy cái nút ở dưới này không? Rồi các bạn nhấn giữ một chút xíu. Các bạn sẽ thấy có tia laser nè, thấy không? Nhấn giữ. Con thấy tia laser của con chưa? Tia laser 12 độ thì mình dừng lại. Chinh 4 rồi cô. Rồi con khoáng thì sẽ đổ ra khuôn luôn. Chinh 4 rồi đổ ra khuôn. Rồi. Xuống. Bây giờ cho con xem. Khuấy đi con, cứ khuấy đi con cho nó tan hết. Giống như nào thấy không? Rồi con đổ cái chén vô cho con. Lấy con bằng cái muỗng thôi. Không, đừng, khuấy cho xong hết. Bia siêu ngọt luôn. Đúng rồi. Đừng có liếm cho con nha, nóng lắm nha. Được không con? Chinh 4. Mình thì khi nào khuấy tới khi nào thấy 92 thì mình dừng lại nha. Đừng liếm nha tí. Rồi, mình lại dừng lại qua lại ngược lại bên này để cho sô cô la của mình nó được đều nha. Tôi dây không bỏ rồi tôi dặn thầm rồi. Đúng rồi, mình phải bỏ cái nữa. Béo quá. Đúng rồi. Đây cái khuôn đổ. Đổ qua lại. Cái gì tiêu kiến nha bây giờ tôi. Ừ. Cái gì tiêu kiến nha. Cái gì yêu kiến con? Cái gì mà Người ta đang đóng gói hàng không có sao. Rồi, đúng rồi. cô ơi con muốn làm nhân đó con. Làm nhân hả? Mình không có làm nhân, mình ở đây mình chỉ có rắc thêm. Con làm Ý là rắc tuyến vào giữa. Thì tí nữa con xong á, khi mà con rắc lên đó nó sẽ chìm xuống và nó nằm ở giữa, được không? Rồi giỏi, rồi từ từ nhé, từ từ đợi con hướng dẫn nhé. Đó.
Lý. Đây của con. Rồi, chúc mừng các bạn. 1, 2, 3. Rồi. Hay sao? Các bạn cảm nghĩ là Ngon. con làm sô cô la thấy như thế nào? Đây, nó thấy ngọt. Nó có bớt này. Này con vẽ bao bì đúng không? Bơi nè. Trái tim con dán lại. Này hình trái tim. Một cái tim bóng. Đây là một tím, đây là một tím một cái tim. Đây mà có màu hồng ở trong. Đây một cười mà có màu hồng ở ngoài, rồi có nhiều màu tím với lại một màu vàng với một màu tím. Rồi có một con cái mũi. Đây con bắt là cái mũi là cái miệng nha. Nè, nó bị ngọt lên nè. Đây sô cô la. Nè, thấy không? Cái đó là khóm. Sô cô la khóm. Sô cô la khóm nó ngon. Nhớ không? Ba có bột. Như vậy là đã kết thúc chương trình workshop làm sô-cô-la. Như mọi người thấy, các bé sẽ được dạy toàn bộ quy trình, tự tay đập và nếm thử trái cacao, nguyên liệu chính làm ra thanh sô-cô-la thơm ngon, tự tay chế biến và trang trí để cho ra thành phẩm của riêng mình. Cô hướng dẫn rất tận tình và dễ thương, quán mát mẻ và đồ uống ngon lành. Nói chung là rất đáng trải nghiệm nha mọi người. Sau khi kết thúc workshop thì tụi mình quay trở về Takashimaya để ăn trưa. Lúc này các quán đã rất đông và mình chờ đợi đồ ăn cũng khá là lâu. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi nội dung trên kênh của mình. Mong rằng các video này sẽ giúp các ba mẹ đang có nhu cầu tìm những địa điểm workshop cho bé sẽ có thêm nhiều thông tin hữu ích. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của nhà sữa nha.